Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Bếp Củi TV. Có bao giờ các bạn nghĩ rằng bánh phồng tôm có thể thay thế cho sợi bánh canh được không? Bánh canh phồng tôm, một món ăn vừa lạ miệng, thơm ngon lại dễ nấu. Với nước súp ngọt thanh từ tôm, không quá nhiều dầu mỡ, cộng với bánh phồng tôm, dai dai, bùi, béo. Thật bất ngờ với sự kết hợp mới lạ này. Còn chần chờ gì nữa, mời các bạn vào bếp thực hiện với Bếp Củi TV nha. Nguyên liệu cho món bánh canh phồng tôm gồm có 500g tôm đã rửa sạch bóc vỏ, 200g bánh phồng tôm, các bạn có thể chọn vị tôm hoặc vị rau củ đều được, nấm rơm 200g, 20 quả trứng cút, 50g tôm khô mình đã ngâm sẵn, lát nấu nước dùng cho ngọt, một củ cà rốt, một củ hành tây, 50g hành tím, đầu hành lá, gốc ngò rí và hành ngò để trang trí món ăn cho đẹp mắt. Đầu tiên, cho nửa muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê muối và một chút tiêu để ướp tôm. Đảo đều và đợi khoảng 15 phút cho tôm thấm đều gia vị. Bánh phồng tôm sẽ ngâm trong nước lạnh khoảng 30 phút để cho bánh được mềm, khi nấu sẽ nhanh chín hơn. Hành tây thì mình cắt đôi, một nửa cắt theo dạng muối câu để xào và nửa còn lại mình cho vào nồi nước dùng. Mình cũng có thể thay thế hành tây bằng củ sắn, quan trọng là làm sao cho nồi nước dùng được ngọt thanh là được. Cà rốt mình cũng cắt theo miếng vừa ăn. Cà rốt không những làm cho món ăn của mình thêm màu sắc mà còn có nhiều vitamin A tốt cho sức khỏe. Tiếp theo mình sẽ nấu nước dùng. Lúc làm tôm mình lấy phần đầu vào vỏ tôm để nấu nước dùng cho ngọt. Cho dầu vào chảo, thêm chút hành vào phi thơm. Rồi cho đầu tôm vào, đảo qua đảo lại cho đầu tôm chín đỏ rồi đổ khoảng 1,5 lít nước lọc vào. Thêm đầu ngò rí và hành tây sẽ giúp cho nồi nước dùng được thơm và khử được mùi tanh của tôm. Đậy đắp lại và nấu đến khi nước sôi. Trong lúc đó mình sẽ luộc trứng cút, luộc khoảng 10 phút rồi vớt ra. Sau đó mình sẽ phi hành, đổ hành tím vào. Đảo đều liên tục để hành được chín vàng đều. Nhớ là để lửa nhỏ để hành không bị cháy nha. Màu vàng ươm đẹp chưa? Xong rồi mình vớt ra chén. Nước dùng cũng đã sôi, mình vớt hết đầu tôm và củ hành ra. Thay vì hầm xương cho ngọt thì mình cho thêm tôm khô và cà rốt vào nấu. Như vậy sẽ làm cho nồi nước dùng được ngọt và tăng hương vị hơn. Tiếp tục nấu cho tôm khô và cà rốt được chín. Lúc này mình để lửa vừa cho tôm được ra chất ngọt. Kế tiếp bắt chảo lên bếp cho đến khi nóng rồi cho dầu điều vào. Để mà làm cho màu dầu điều đẹp, mẹ mình cũng chia sẻ cách thắng dầu màu điều đỏ đẹp ở kênh Bếp Củi TV. Bạn nào cần thì xem lại nha. Cho thêm ít hành vào. Đến khi nghe mùi thơm cho hành tây vào. Đảo đều liên tục. Kế đến là cho nấm rơm vào. Đảo đều khoảng 1 phút rồi cho tôm vào. Đảo đều cho tôm vừa chín tới là được. Mình nêm 2 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh nước mắm. Mùi thơm bay khắp gian bếp nhà mình rồi. Nước dùng cũng đã sôi, thường xuyên vớt bọt để nồi nước dùng được trong. Cho hỗn hợp tôm đã xào vào. Nhìn là thấy hấp dẫn rồi đó. Thêm trứng cút vào. Thấy bọt nổi lên là mình vớt ra nha. Trùm cuối cho món này chính là bánh phồng tôm. Bánh đã ngâm vớt ra và cho vào nồi luôn. Khuấy đều cho bánh được chín và không bị dính lại. Nêm lại xem vừa ăn chưa ha. Cũng vừa rồi, nhưng mình cho thêm tí đường phèn nữa cho nồi bánh canh được ngọt thanh hơn. Cho đầu hành vào, nấu khoảng 5 phút là tắt bếp. Giờ thì cho ra tô và cùng mình thưởng thức thôi. Wow, nhìn ngon chưa? Màu điều làm cho nồi nước súp có màu đẹp quá. Giờ mình mới biết bánh phồng tôm không những để chiên giòn ăn chơi, làm gỏi mà còn nấu được món súp nữa đó. Thêm ít tiêu, hành ngò, chút hành phi, ớt, nặn thêm xíu chanh nữa là hết sảy. Bánh phồng tôm dai dai, có vị tôm, thơm nước dùng đậm đà, ngọt thanh của tôm tươi, không dầu mỡ. Một món ăn vừa lạ miệng, vừa ngon. Chúc các bạn thành công với món bánh canh phồng tôm và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo của kênh Bếp Củi TV nha.